Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái cách làm bánh lọt này, mình thấy rất là nhanh luôn, siêu dễ, mà sợi bánh lọt ra nó có độ dai dai, giòn giòn và mềm mềm, rất là thích. Chỉ một loại bột duy nhất, chè bánh lọt lá dứa, một món giải khát ngon cho cả nhà thưởng thức. Nhanh gọn lẹ mà ngon, lại đơn giản dễ làm nữa nè. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp thực hiện luôn nha. Trước hết thì mình nấu sơ, ở đây là 700ml nước lá dứa, mình xay ra từ 100g lá dứa già nha. Sau đó các bạn có thể để tủ lạnh một đêm cho nó lắng cái nước trong thì mình chắc bỏ đi, còn không thì dùng luôn cũng được. Và đây là nước cốt dừa. Đường thì tùy ý thích nha. Thêm muối cho cái nước đường nó đậm đà. 100g bột bắp. Hôm nay mình dùng cái công thức bột bắp ha, không dùng bột mì hay là bột năng hay là bột gạo gì hết, chỉ một loại bột bắp duy nhất thôi mà ra bánh lọt rất là ngon. Rồi bây giờ mình cho hết 100g bột bắp vô. Thêm vào một muỗng canh đường để cho cái sợi bánh lọt của mình ra nó trong á, nó đậm đà hơn chút. Rồi 700ml nước lá dứa mình cho hết vô. Tỷ lệ mình dùng ở đây là 1:7. Khuấy đều hết để cho hỗn hợp bột nó tan. Cái nước này mình làm rất là lỏng cho nên là khuấy cũng nhanh lắm. Khuấy bột xong thì các bạn cứ để yên cho nó nghỉ nha. Bột đóng gói phải nghỉ, hay là nấu chè hay làm bánh gì nó mới ngon được, nó nở ra. Mình dùng đây là cái chảo nè, các bạn bấm góc trái video mình để link sản phẩm mua ủng hộ mình ha. Rồi mình sẽ cho hết cái phần đường còn lại vô 150g. Thêm chút muối cho đường nó đậm đà. Nước cốt dừa ở đây mình cho vô một chút xíu trước thôi. Rồi bắt lên trên bếp, các bạn khuấy cho đường của mình nó tan ra. Nước cốt này các bạn đừng có cho hết một lần nha, nó sẽ giảm độ béo. Khi mà đường nó tan ra hết rồi thì các bạn hãy cho cái nước cốt còn lại vô. Chứ các bạn cho sớm quá nước cốt của mình nó sẽ giảm độ béo, nó không được ngon. Rồi lượng nước cốt còn lại mình cũng cho vô luôn nè. Nấu nước cốt này mình dùng 300ml nước cốt dừa. Rồi quay qua bên đây, mình khuấy đều cái thau bột, bây giờ cho vào trong cái chảo, có cái chảo chống dính thì dùng nha, cho nó đừng có bị dính bột. Thêm một muỗng canh dầu ăn cho sợi lọt nó bóng hơn. Rồi khuấy đều trên bếp. Mới khuấy thì các bạn cứ để lửa vừa đi, mình khuấy đều tay vậy nè cho nó nhanh nóng cái chảo. Lúc này bắt đầu chảo nó nóng rồi, bột bắt đầu nó có hiện tượng hơi sệt sệt nhẹ nhẹ ở dưới đáy chảo rồi đó. Mình vẫn để lửa vừa nha, không có để lửa nhỏ quá đâu cho nó nhanh á. Chứ để lửa nhỏ quá là nó lâu lắm. Và nhớ khi mà bột bắt đầu nó sệt sệt rồi, các bạn sẽ để lửa thiệt là nhỏ nha. Mình khuấy đều tay để cho bột của mình nó sệt lại và không có bị ốc trâu. Đây các bạn thấy bắt đầu nó lợn cợn nhiều rồi nè. Chỉnh lửa thiệt là nhỏ luôn. Khuấy đều. Bột bắt đầu nó sẽ sệt lại từ từ. Và cái phần bột này mình không có dùng bột gạo cho nên không có sợ ốc trâu đâu. Mình vẫn khuấy tiếp tục nha, nó sệt rồi đó. Đó, mình thấy hấp dẫn rồi đó ha. Bột nó phải sệt sệt vậy nè. Khuấy đều tay thì nó không có bị ốc trâu lợn cợn và bột nó nhanh tan hơn đó. Cái chảo mình dùng cũng hơi dày nên khuấy bột nó dễ lắm. Rồi vẫn để yên lửa nhỏ. Mình khuấy thêm khoảng 5 phút nữa thôi, với lửa thiệt là nhỏ thì mình thấy bắt đầu bột nó trong lại. Và các bạn sẽ nhìn thấy bột của mình nó lỏng hơn lúc ban đầu, nó trong hơn và nó lỏng hơn. Như vậy là bột nó mới chín nha. Còn không thì các bạn cứ ăn thử, bỏ vô trong miệng thấy nó tan ra là nó mới chín. Còn mà nó chưa chín là các bạn làm ra nó không ngon nha, nó sẽ bị sình bụng á. Mình chuẩn bị đây cái thau nước đá, rồi mình dùng cái khuôn lò xo. Mình sẽ để link ở bên góc trái video, các bạn bấm xem sản phẩm chọn mua ha. Rồi bây giờ các bạn sẽ múc bột vô. Nhớ là mình làm cái bánh lọt á, là bột phải nóng, ép ra cái sợi lọt nó mới đẹp. Cứ múc vô cho nó đầy khuôn. Còn nếu không có khuôn thì mình dùng cái nào mà nó có cái lỗ tròn tròn đó, mình ép ra cũng được. Hoặc là dùng cái túi ni lông mình cắt cái lỗ mình bóp ra cũng được luôn. Có khuôn thì nó nhanh hơn, cứ để vô bột bắt đầu tự động nó chảy ra vậy nè. Đó, nhìn hấp dẫn quá chừng luôn á. Làm sợi lọt kiểu này mình thấy ngon nè, nó không có bị quá dai mà cũng không bị mềm bở nữa. Sợi lọt nó tự nhiễu xuống thì nó sẽ có hai cái chớp nhọn, nhìn cái sợi lọt đó, nó đẹp hơn là các bạn ép. Mình cứ để nhẹ nhàng. Còn thích mà cái sợi lọt nó dài hơn thì các bạn cũng có thể dùng cái tay mình ép nhẹ cái khuôn xuống.
Bột phải nóng nha, ra sợi lọt nó mới đẹp, nó sẽ có hai cái chớp nhọn. Còn bột mà các bạn làm nó bị nguội đó là nó ra nó hơi bị dài, nó không có chớp nhọn đẹp. Đây có 100 gram bột thôi mà các bạn ra được nguyên một thao bánh lọt luôn. Bánh lọt này làm bán cũng ngon luôn á, rất là lời các bạn. Làm nó hơi mất công chút xíu là cái lúc ép bột thôi, chứ còn cái lúc khuấy thì mình thấy rất là nhanh, không có lâu gì hết á, không có phải nặng tay giống như là các bạn khuấy theo cái kiểu ngày xưa đâu. Sợi lọt rất là đẹp, mình thả vô nước đá lạnh á thì nó sẽ càng dai ngon hơn. Cái sợi lọt nó se lại đó, nó lạnh lạnh thì nhìn cái sợi lọt của mình nó sẽ dai và mình ăn nó cũng ngon, nó không có bị bở. Nước phải thiệt là lạnh nha, ngâm cái sợi lọt này nó mới ngon. Nhìn cái thao bánh lọt là thèm rồi đó. Trời nắng nóng mà các bạn làm cái món này đi bảo đảm siêu ghiền luôn. Bây giờ mình vớt lên rồi cái mình cho vào trong ly. Hồi nãy là tranh thủ đi nấu cái nước đường trước cho nó nguội đó, làm bánh lọt xong là mình uống liền được. Vớt vô một ly này là uống no nê luôn á. Mình sẽ cho tiếp cái nước đường cốt dừa đã nấu vô nha. Cái nước đường cốt dừa này là nó béo và nó ngọt đậm đà luôn, thêm cái hương thơm từ lá dứa của sợi bánh lọt nữa, kết hợp vô nó ngon. Mình cho thêm một ít nước cốt dừa sống nữa nha, rồi nước đá lạnh. Cuối cùng là múc sợi lọt vô. Mình cũng làm bên đây cái chén, cho nước cốt dừa sống vô nó mới béo. Nhìn cái sợi lọt á hấp dẫn. Nguyên cái ly chè bánh lọt mà có nước cốt dừa trắng trắng vậy nè. Mình nấu một ít với nước đường, còn một ít là mình chừa nước cốt dừa sống và mình ép ra nguyên chất luôn á, pha chút xíu nước nóng là được rồi. Vậy là đã có được cái ly bánh lọt ngon. Quá trời ngon luôn, trời nắng nóng, giải khát một món chè huyền thoại của miền Tây, đơn giản mà ngon. Mình làm cái bột bắp này á, là mình thấy rất là dễ tìm, ai cũng có thể tìm được. Còn ngoài ra các bạn không thích dùng bột bắp thì mình dùng bằng cái bột khoai tây đó. Mình làm bột khoai tây cũng ngon luôn. Mình đã có chia sẻ cách làm bánh lọt với bột khoai tây rồi, nhưng mà có nhiều bạn không có tìm mua được, nên hôm nay mình chia sẻ với bột bắp. Còn cái bánh lọt còn nguyên vậy nè, các bạn cứ ngâm ở trong nước đá lạnh nha, rồi cái mình để vào trong tủ lạnh luôn, mình uống qua ngày hôm sau nó vẫn ngon. Sợi lọt sẽ không có bị bở, không có bị ngấm nước, mình uống được 2-3 ngày ở trong tủ lạnh luôn á. Bây giờ cảm ơn các bạn đã luôn ủng hộ kênh mình. Mời các bạn bấm vào góc trái video xem sản phẩm mua ủng hộ mình với ha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.